Thưa quý vị và các bạn, theo dòng chảy của lịch sử, mảnh đất và con người Hải Dương từ bao đời đã tích tụ những giá trị văn hóa lấp lánh trong kho tàng văn hóa Việt Nam. Mảnh đất và con người xứ Đông cũng là ngọn nguồn của nhiều áng thơ ca nhạc họa làm rung động, thổn thức biết bao trái tim con người. Chùm ca khúc viết về quê hương Hải Dương năm 2011 được ra đời từ ngọn nguồn thánh thiện ấy và là những dấu ấn sâu đậm từ trái tim các nhạc sĩ ở mọi miền Tổ quốc. Chương trình ca nhạc tuyển chọn 22 ca khúc có tên gọi Tự hào quê hương Hải Dương là món quà giàu ý nghĩa gửi tới quý vị và các bạn. Những người đã từng đến hoặc chưa một lần đến với Hải Dương để cảm nhận và tự hào về quê hương Hải Dương.